Năm 2024, bộ phim hành động đỉnh cao do đội ngũ John Wick sản xuất, trò chơi sát thủ cuối cùng đã đến. Người đàn ông ra lệnh cho liên minh sát thủ, và mục tiêu lại chính là anh ta. Thì ra, anh ta giống như John Wick, là sát thủ mạnh nhất trong liên minh. Nhưng trong một lần kiểm tra sức khỏe đơn giản, phát hiện ra mình mắc một khối u não không thể chữa trị. Điều duy nhất anh ta không thể buông bỏ chính là người bạn gái mà anh ta yêu sâu đậm. Nhưng bạn gái không biết thân phận của anh ta. Nếu bất ngờ đưa hết số tiền kiếm được cho cô ấy, có lẽ cô bạn gái tốt bụng sẽ không dám nhận. Vì thế, lão Joe đã tìm đến ông chủ của mình. Tôi muốn giết một người. Phải sạch sẽ, gọn gàng. Cái gì? Sao vậy? Anh muốn giết ai? Tôi chính là mục tiêu. Thì ra lão Joe đã mua một hợp đồng bảo hiểm khổng lồ cho mình. Và người thụ hưởng là bạn gái của anh ta, Maize. Nhưng nếu tự sát thì không được chi trả. Nên anh ta muốn thuê một sát thủ để kết liễu mình. Dù anh ta đã đưa hết số tiền tích lũy được, nhưng sau nhiều năm gắn bó, ông chủ đã coi anh ta như con ruột. Trên thế giới này, tôi tuyệt đối không bao giờ cử bất kỳ sát thủ nào để giết cậu. Lão Joe không bỏ cuộc. Anh ta tìm đến ông trùm của một tổ chức sát thủ khác, người phụ nữ tàn nhẫn, độc ác. Cơ hội kiếm 2 triệu miễn phí này, đương nhiên cô ta không bỏ qua. Lão Joe yêu cầu cô ta cho mình thêm chút thời gian. Hợp đồng sẽ có hiệu lực vào nửa đêm nay. Sau đó, anh ta rời đi đầy phong cách. Cảnh chuyển sang một quán karaoke ở Hàn Quốc. Người phục vụ liếc mắt ra hiệu cho người đàn ông. Đột nhiên, cô gái ngồi trên ghế tung ra một đòn chí mạng. Khẩu phần ăn trên tay người phục vụ cũng trở thành vũ khí. Người đàn ông chết ngay tại chỗ. Rất nhanh, hiện trường chỉ còn lại những xác chết. Lúc này, người đàn ông dẫn đầu nhận được một tin nhắn. Đó là nhiệm vụ ám sát lão Joe. Nhìn thấy mức thưởng 2 triệu, tất cả mọi người đều vô cùng phấn khích. Cùng lúc đó, hai anh em sát thủ từ Mexico cũng nhận được nhiệm vụ. Hai tên anh em tàn bạo này không chút do dự mà nhận lời. Ở phía bên kia, lão Joe cuối cùng đã quyết định. Anh ta chia tay với Maize. Ngay sau đó, anh ta lờ mờ quay trở về nhà, chờ đợi cái chết đến. Nhưng trước khi điều đó xảy ra, lão Joe đã nói cho Maize biết về căn bệnh nan y của mình. Nhưng đúng lúc đó, điện thoại của anh ta đột nhiên nhận được tin nhắn liên tục từ bác sĩ. Cảm ơn trời đất, đây là một sai lầm. Anh không mắc bệnh. Anh có thể kiện phòng thí nghiệm. Chắc chắn là một bệnh nhân xui xẻo khác đã mắc bệnh rồi. Lão Joe chỉ cảm thấy lạnh sống lưng. Nhìn đồng hồ đã điểm nửa đêm và các sát thủ đã đến dưới nhà anh ta. Lão Joe đương nhiên sẽ không ngồi yên chờ chết. Anh ta bố trí bẫy và chờ đợi sát thủ xuất hiện. Sao lại tối thế này? Cởi kính râm ra đi. Nhưng các sát thủ không phải là những kẻ tầm thường. Cảm nhận được nguy hiểm, hắn nhả một hơi khói. Lập tức, tất cả bẫy trong phòng hiện rõ. Lão Joe đành phải giải thích rằng tất cả chỉ là hiểu lầm. Anh ta muốn hủy bỏ lệnh truy sát này, nhưng đối phương vẫn không chịu bỏ qua. Vậy thì lão Joe đương nhiên sẽ không nhượng bộ. Nhìn thấy hai tên thuộc hạ bị hạ gục ngay tức khắc, tên sát thủ nguyên tắc vẫn chọn đấu tay đôi. Nhưng với sức mạnh ngang tầm John Wick, những sát thủ bình thường không phải là đối thủ của anh ta. Thấy vậy, Kim Luân Pháp Vương cũng ra tay. Nhưng lão Joe không phải là người nương tay với phụ nữ. Lão Joe không muốn đuổi cùng giết tận, nhưng người đàn ông kia vẫn không biết điều. Lão Joe gọi điện cho người phụ nữ, muốn hủy bỏ lệnh truy sát. Anh ta sẵn sàng trả phí vi phạm hợp đồng, nhưng người phụ nữ nói rằng có lẽ anh đã quên vì cha cô ấy từng bị lão Joe giết hại. Nếu không phải lão Joe tự tìm đến, cô ấy đã sớm quên chuyện này. Càng nói, cô ấy càng kích động, thậm chí còn định phái thêm sát thủ. Thấy không thể thương lượng, lão Joe bóp nát điện thoại. Đồng thời, hai anh em sát thủ bệnh hoạn cũng đã tới nơi. Lo sợ Maize cũng sẽ bị trả thù, lão Joe chuyển cho cô ấy một khoản tiền lớn, bảo cô mau chóng rời đi. Đợi khi mọi chuyện xong xuôi sẽ quay lại đoàn tụ. Sau đó, anh ta dụ hai anh em vào một nhà kho. Cả hai lái xe mô tô rất thành thục, khiến lão Joe bất ngờ bị thất thế. Anh ta đứng dậy, nhặt một thanh thép, rồi nấp sau thùng gỗ. Đối phương không đề phòng, nên bị đánh gục chỉ với một gậy. Lão Joe giận dữ giẫm nát đầu người đàn ông. Tên khốn này! Đến đây! Lão Joe dựng chiếc xe máy của đối phương lên, rồi lái đi thẳng. Khi biết được vụ ám sát thất bại, người phụ nữ nổi cơn thịnh nộ. Thậm chí cô ấy còn chủ động tăng tiền thưởng lên 4 triệu để thu hút những sát thủ mạnh hơn. Cảnh quay chuyển đổi, tại một nhà máy bí mật của bọn buôn bột mì, một người đàn ông với điệu nhảy uyển chuyển bỗng xông vào. Cùng với điệu nhạc Tây Ban Nha vang lên, người đàn ông giết sạch bọn buôn bột mì.
Sau khi xử lý xong bọn buôn bột mì, người đàn ông nhận được nhiệm vụ ám sát lão Dô. Cùng lúc đó, sát thủ hàng đầu lão Hắc, hai anh em ngu ngốc và cô gái tiệc tùng ở câu lạc bộ đêm cũng nhận nhiệm vụ. Ở một nơi khác, lão Dô với đầy vết thương đến nhà của thủ lĩnh. Hóa ra từ khi quen Mai Re, anh ta đã nảy sinh ý định về hưu. Anh ta đã ném hết vũ khí trong nhà xuống sông. Nhưng thủ lĩnh cũng đã từ lâu không dính líu đến giang hồ. Trong nhà chỉ còn lại một vài món đồ cổ. Còn Mai Re, sau khi nhận được tin từ lão Dô, để không gây liên lụy cho anh, đã chuẩn bị hành lý rời khỏi nơi đây. Nhưng khi cô vừa ra đến cửa, lại đụng mặt sát thủ lão Hắc. Dù Mai Re chống trả quyết liệt, nhưng với thân phận là một cô gái yếu đuối, làm sao có thể là đối thủ. Trong khi đó, lão Dô vẫn chưa hề hay biết, nhưng anh ta hiểu rằng chỉ có cách tiêu diệt hết nhóm sát thủ hàng đầu này thì người khác sẽ không còn thèm muốn anh nữa. Vì giải thưởng 4 triệu đô, các sát thủ liên tục ập đến phía anh. Lão Dô quyết định chờ đợi trong phục kích. Anh ta đến một lâu đài bỏ hoang. Chẳng mấy chốc, hai anh em ngốc nghếch đến lâu đài đầu tiên. Người em với trí tuệ không cao, gào thét yêu cầu lão Dô ra mặt chịu chết. Lão Dô ném ra một quả lựu đạn choáng, nhân lúc cả hai chưa kịp đứng vững liền tấn công bất ngờ. Nhưng hai anh em này cũng không phải tay vừa. Họ kết hợp ra chiêu đánh lão Dô không kịp trở tay. Lão Dô khó nhọc đứng dậy, nhặt một mảnh áo giáp rơi trên mặt đất, đeo nó lên cánh tay của mình. Cuối cùng, anh ta cũng có thể đánh trả đối phương. Nhưng dù sao hai tay khó địch nổi bốn tay, lão Dô bị một cú đá văng ra xa. Nhưng hai anh em ngốc nghếch lại cãi nhau vì cú đá vừa rồi. Nếm thử cái này đi. Lão Dô bẻ một chiếc sừng hươu. Mất đi người anh em, sát thủ còn lại chẳng thể đấu lại lão Dô. Không ngờ cô gái tiệc tùng cũng đến đây. Cả hai đều hỏa lực mạnh, lão Dô bị đánh lui từng bước. Đạn của anh ta cũng nhanh chóng cạn kiệt. Người phụ nữ nhân cơ hội tiến đến để lấy mạng anh ta. Nhưng ngay sau đó, cô đạp trúng bẫy. Một vụ nổ bất ngờ xảy ra. Lão Dô kéo người phụ nữ về phía mình. Dù tôi ghét cô đến giết tôi, nhưng tôi thích cô rời đi. Người vũ công nhẹ nhàng lấy đi vũ khí của lão Dô, sau đó đeo tai nghe vào. Cùng với điệu nhạc sôi động vang lên, lão Dô và người đàn ông quấn lấy nhau. Người đàn ông không chỉ là một vũ công xuất sắc, mà còn thông thạo võ thuật Brazil. Lão Dô phải dựa vào sức mạnh cơ bắp mới tạm thời khống chế được đối phương. Nhìn thấy trận đấu khó phân thắng bại, cả hai cùng nhìn về phía thanh kiếm bên cạnh. Cùng lúc đó, lão Hắc và đàn em đưa Mai Re đến lâu đài. Lão Hắc biết rõ lão Dô chắc chắn đã bày bẫy chờ họ, vì thế hắn đã mang Mai Re làm con tin. Ở phía bên kia, vũ công trong trận đấu tay không còn chống đỡ được. Đúng lúc đó, lão Dô nhận được cuộc gọi từ Mai Re, nhưng người ở đầu dây bên kia lại là lão Hắc. Lão Hắc hứa đổi mạng người với người, nhưng chưa kịp để lão Dô trả lời, một nhóm lính đánh thuê đã đến. Hóa ra họ là tay chân của người phụ nữ, đích thân đến ám sát lão Dô. Họ chia làm hai nhóm, đội trưởng lên lầu. Nơi đây đã hỗn loạn tan tành. Rõ ràng những sát thủ trước đó đuổi theo lão Dô đều gặp kết cục thê thảm. Bỗng nhiên, dưới lầu vang lên một tiếng nổ lớn. Hóa ra lão Dô đã kích hoạt một quả bom trên con đường họ phải đi qua. Chẳng mấy chốc, nhóm lính đánh thuê này đã bị lão Dô dễ dàng tiêu diệt. Ra bên ngoài, lão Hắc đã đứng đợi từ lâu. Dù sao bạn gái của lão cũng đang trong tay đối phương, lão Dô không còn cách nào khác phải bỏ vũ khí xuống. Nhưng anh ta muốn thấy Mai Re còn sống. Lão Hắc gọi điện cho đàn em, nhưng đầu dây bên kia không có ai trả lời. Lên xe nhanh. Thì ra Mai Re đã cố tình, giả vờ muốn xuống xe để giải quyết nhu cầu cá nhân. Đàn em không biết chuyện gì đang xảy ra. Càng là phụ nữ xinh đẹp thì càng biết nói dối. Mai Re đã đánh ngất hắn bằng một cây gậy. Trên đường đi, lão Dô cuối cùng cũng tiết lộ về thân phận sát thủ và chẩn đoán sai lầm của mình. Mai Re sau đó đã tha thứ cho anh. Nhưng ngay giây tiếp theo, Mai Re đột nhiên ngất xỉu mà không có dấu hiệu báo trước. Lão Dô dừng xe bên đường, kiểm tra và phát hiện vai cô ấy bị đạn lạc trúng. Lão Dô nhớ ra gần đó có một nhà thờ, nên đã bế Mai Re đến tìm sự giúp đỡ của cha xứ. Nhưng không lâu sau, Mai Re tỉnh lại vì vết thương không quá nghiêm trọng. Thấy nhà thờ và cha xứ đã sẵn sàng, bầu không khí cũng đã được tạo ra. Lão Dô nóng vội và bắt đầu cầu hôn. Nhưng không có nhẫn cưới thì phải làm sao? Thế này có được không? Mai Re, cô có đồng ý sẽ mãi mãi tôn trọng, yêu thương và phục tùng người đàn ông này không? Tôi không biết phục tùng là gì. Nhưng ngay khi hắn định kết liễu lão Dô, hai quả lựu đạn bỗng được ném xuống chân hắn. Thì ra đám lính đánh thuê muốn nuốt trọn 4 triệu tiền thưởng. Nhưng điều này khiến lão Hắc tức giận và quyết định tạm thời liên minh với lão Dô.
Lão Hắc và lính đánh thuê lao vào đánh nhau. Đội trưởng nhân cơ hội ném ra một quả lựu đạn, định giết chết cả hai người họ. Dù Lão Hắc đã kịp né tránh, nhưng giàn giáo đổ đã đè anh ta xuống ngay khi đội trưởng chuẩn bị kết liễu họ. Thật không may. Anh biết rằng trong trò chơi này chỉ có hai kết cục, hoặc anh bị tôi giết, hoặc là anh. Đúng là kẻ ác luôn chết vì nói nhiều. Cuối cùng, Lão Dô đã tổ chức cho Mai Re một đám cưới hoành tráng. Và cuối cùng anh cũng rửa tay gác kiếm, bắt đầu một cuộc sống khác.